Ay, gago, ang paltog ko, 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 ang paltog ko. Uy, patay kami ka. Sino to? Ay, patay sila! Patay sila! Patay sila! Cái khác biệt nữa. Make up khác lắm. Có cái gì ở trên đây nè. Có cái vết gì ở trên đây nè. Không biết đây có phải là một cái xu hướng make up mới không? Không, thực ra đây là một cái ngẫu hứng của Tùng, chỉ theo của Tùng thôi. Tùng muốn có một điểm nhấn khi mà Tùng xuất hiện tại chương trình ngày hôm nay. Và Tùng mong là mọi người sẽ thích cái mọi người sẽ thích cái Tha Thu mà sao Tùng vẽ lên thôi. Tha Thu mà Tha Thu không, thực ra đây là một cái Tùng vẽ lên thôi. Tha Thu mà Thu, đây là một cái ngẫu hứng của Tùng và Tùng vẽ lên thôi. Tha Thu mà Thu. Yan, chicken. Marked a Dito ah. location. Dito na sa taas. Gagi na sa likod na. Doon na, doon. Doon dito sa likod doon lang, hindi ko natuloy. Last to. Harap mo lang. Oo, nandiyan yung kanina. Ang gunshot niya nandyan sa yan. Last guy. Diyan na sa'yo, diyan na.